xin cho khói trầm thơm kết thành mấy năm sắc dâng lên khắp mười phương cúng dường vô lượng bụt vô lượng chư bồ tát cùng các thánh hiền tăng nơi pháp giới dung thông kết đài sen rực rỡ nguyện làm kẻ đồng hành trên con đường giác ngộ xin mọi loài chúng sanh từ bỏ cõi lãng quên theo đường giới định tuệ quay về trong tịnh thức xin tốt như hoa sen rạng ngời như bắt đầu xin quay về nương náu bậc thầy của nhân thiên sen quỷ nở đại giác ngộ hào quang chiếu rạng mười phương trí tuệ vượt tâm pháp giới từ bi thấm nhuần non sông vừa thấy dung nhan điều ngự trăm ngàn phiền não sạch không hướng về tán dương công đức tinh chuyên đạo nghiệp vốn trong